chỉ muốn đôi tay lâu nhẹ bờ má, nhưng mà khoảng cách lại quá xa. Chỉ muốn bản thân được làm chỗ dựa cho em tựa vào thôi, nhưng mà anh không phải là người đó, mãi mãi cũng chẳng là người đó. Đã yêu xa lại còn đơn phương thì việc đơn giản rất thật khó. Khi tình yêu em đã không biết chọn thì đối với anh là vô giá, thì đành ngậm ngùi ở xa chúc em hạnh phúc như vợ của người ta. Đừng thức khuya nữa, điều đó không tốt cho bản thân. Anh khuyên em đừng thức khuya nữa, mặc em không thích hay em giận. Cứ cho anh là phiền phức, có thể đã xem hoặc không rep. Cuối câu vẫn chúc em ngủ ngon, đó là bản năng anh cho phép. Tại sao viễn cảnh lại không sắp đặt, chỉ đẩy nỗi buồn về riêng anh. Còn đâu hình ảnh cô bé hay cười thay vào nước mắt trong đêm lạnh. Hãy yên tâm nhé em, anh vẫn rất gần dù xa xôi. Hãy ngủ một giấc thật ngon, khi mở mắt mọi chuyện sẽ qua thôi. Vũ trụ này biết bao nhiêu thứ để tìm vui, anh gặp em là điều duy nhất làm anh cảm thấy là niềm vui. Anh là một thằng nhỏ bỏ cả thế giới để yêu em, em không tin thì cứ ôm anh để biết tình cảm bao nhiêu xem. Anh không yêu bằng lời nói, anh yêu bằng thời gian, vì chỉ thời gian cho ta biết được đó mới là hạnh phúc trời ban. Anh nhớ em nhiều lắm, anh muốn về với em. Nơi Sài Gòn này quá chật chội, nó làm cuộc sống anh lấm lem. Những lời nói phô bày tình cảm em đừng nghĩ anh cắt cớ. Anh có thể đánh vần trái tim bằng từ nhớ, nhớ sẽ nhớ. Anh ghét ông trời cho anh và em gặp gỡ, sau đó bất hai